Trước khi vào bài thì có một thắc mắc. Thắc mắc này liên quan đến tin mừng theo Thánh Marco. Các anh chị có ở trong tay sách thánh thì xin lấy Marco ở chương thứ 5. Chương thứ 5 có câu chuyện mà Thánh Marco kể về người bị quỷ ám ở Gerasa đó. Chắc chắn là cả lớp đều đọc rồi phải không? Cho nên chúng ta không phải đọc lại ở đây, đỡ mất thời giờ. Thắc mắc đặt ra là thế này: trong đời Chúa Giêsu, Chúa có làm gì thiệt hại cho người ta không? Lời Kinh Thánh của Thánh Marco chương 5 từ câu 1 đến câu 17 xin cha giảng để chúng con nắm rõ, hiểu và chia sẻ lại cho anh em của mình. Tại sao đặt câu hỏi là trong đời Chúa Giêsu, Chúa có làm gì thiệt hại cho người ta không? Tại sao đặt cái câu hỏi đấy? Sao? Ở đấy, tôi cũng đoán thế. Lý do là bởi vì đám thần ô uế này xin người rằng xin sai chúng tôi đến nhập vào những con heo kia. Người cho phép. Thế là chúng xuất khỏi người đó và nhập vào bầy heo. Cả bầy heo chừng 2.000 con từ trên sườn núi lao xuống biển và chết ngộp dưới đó. Chết một con đã lỗ vốn rồi, chứ lại còn chết 2.000 con này có mà sạt nghiệp à? Chúa gây thiệt hại lớn quá, cho nên đặt câu hỏi là có lý đấy chứ. Bây giờ để trả lời thì tôi nghĩ rằng mình cần phải tìm lại nội dung của câu chuyện mà Thánh Marco kể. Cái mấu chốt ở đây là đàn heo. Rồi từ đó chúng ta đặt cái câu hỏi là Chúa Giêsu gây thiệt hại cho người ta. Thế bây giờ các anh chị học Cựu Ước rồi, mở sách Isaiah coi. Chương 65. Isaiah chương 65. Từ câu 1 cho đến câu 4 chúng ta đọc thử coi nhé. Những kẻ không hỏi ta thì ta đã cho gặp. Những kẻ không tìm ta, ta đã xuất hiện cho chúng thấy. Với một dân chẳng kêu cầu danh ta, ta đã phán, ta đây này. Suốt ngày ta đưa tay kêu gọi một dân ngỗ nghịch. Bọn người theo ý riêng mà đi trong đường tà. Một dân không ngừng chọc giận thẳng vào mặt ta. Chúng tế lễ trong các khu vườn, dâng hương trên đống gạch. Chúng sống trong mồ mả, qua đêm nơi hang hốc, ăn thịt heo và bát đĩa của chúng đầy những món ăn ô uế. Bây giờ để ý cái câu thứ tư. Để ý cái câu đó và xem câu đó có giống cách mà Marco mô tả cái người bị thần ô uế ám không? Chúng sống trong mồ mả này, qua đêm nơi hang hốc này, ăn thịt heo. Thánh Marco mô tả thần ô uế này nó làm sao? Câu thứ 3 đó. Anh này thường sống trong đám mồ mả. Thấy không? Rồi khi mà Chúa Giêsu trừ quỷ, nói đơn giản cho nó dễ hiểu, thì cái đám quỷ đó nó mới xin Chúa cho nhập vào đàn heo. Dân Việt mình là ăn thịt heo rất ngon đấy chứ, món ăn chính đấy chứ. Nhưng mà đối với dân Do Thái ngày xưa có ăn thịt heo không? À không.
Các anh chị đi lễ Chủ nhật với lại ngày thường tuần này có nghe chuyện kể về như là ông Eleazar đó, bị ép ăn thịt heo mà không ăn không? Dạ. Tại sao vậy? Ô uế. Đúng như thế. Đối với Do Thái giáo thì heo là loài ô uế. Cho nên quỷ thần ô uế thì nó phải nhập vào heo. Ý Thánh Mác-cô mô tả là như thế. Và khi mà Ngài mô tả Chúa Giêsu trừ quỷ ở đây này, các anh chị phải đặt trong bối cảnh. Mở Tin Mừng Mác-cô chương thứ 5 ra mà coi. Đây cũng là một cách để tôi giúp các anh chị đọc phúc âm. Tức là chúng ta không đọc cái câu chuyện đó một cách riêng lẻ, nhưng mà trước câu chuyện ở chương thứ 5 đó, thì ở cuối chương thứ 4 là câu chuyện gì? Chúa Giêsu dẹp yên sóng gió. Sau đó mới đến chuyện người bị quỷ ám ở Geraza. Rồi sau câu chuyện người bị quỷ ám đó thì đến chuyện gì? Chúa Giêsu chữa một người bị băng huyết và cho con gái ông Giai-a sống lại. 3 câu chuyện đi liền nhau. Chúng ta nhớ đây này. Nhắc lại coi, câu chuyện thứ nhất là về cái gì? Chúa Giêsu dẹp sóng gió. Dẹp sóng gió. Thứ hai, Người bị trừ quỷ. Nói cho đơn giản. Thứ ba, chữa bệnh. Khi Mác-cô kể 3 câu chuyện liên tiếp như thế này, thì Ngài nhằm mục đích để cho người ta thấy Chúa Giêsu là đấng có quyền năng trên thiên nhiên, dẹp yên sóng gió. Chúa Giêsu có quyền năng trên ma quỷ. Chúa Giêsu có quyền năng trên bệnh tật. Có thấy không? Đặt 3 đoạn phúc âm như vậy đi liên tục trong Mác-cô, mình sẽ thấy mục đích của Mác-cô là gì? Để trình bày Chúa Giêsu là đấng có quyền năng trên tất cả mọi sự, trên thiên nhiên, trên ma quỷ, trên bệnh tật. Cần phải thấy cái mục đích của Thánh Mác-cô là như vậy. Cho nên vấn đề ở đây không phải là Ngài làm thiệt hại cho người ta, mà vấn đề ở đây là muốn làm nổi bật quyền năng của Chúa Giêsu trên các thần ô uế. Và cái điều đau đớn là khi Chúa Giêsu trừ quỷ cho người bị quỷ ám xong rồi đó, thì dân chúng chứng kiến, họ nghe kể lại việc đã xảy ra cho người bị quỷ ám và chuyện bầy heo. Thế là họ lên tiếng xin Chúa rời khỏi vùng đất của họ. Thôi tôi cảm ơn ông, tôi ở với quỷ tốt hơn, chứ ông mà ở lại đây là chúng tôi thiệt hại lắm. Đấy, cái đau đớn nó là chỗ đấy. Bây giờ mình nghĩ lại coi cuộc đời của mình có như vậy không? Sắp đến mùa vọng rồi, chúng ta cứ hát rất là to, Chúa đến Chúa ơi, Chúa đến Chúa ơi. Nhưng mà hình như thâm sâu trong lòng thì mình bảo thôi Chúa đừng đến. Chứ Chúa đến thì nó phiền lắm. Con ở với quỷ tốt hơn. Con ở với cái đam mê lâu đời của con thấy nó thoải mái hơn. Con ở với những cái sở thích cho dù nó là tội lỗi, nhưng mà nó làm cho con cảm thấy êm ái lắm. Chứ Chúa đến là phiền lắm. Thôi Chúa đi chỗ khác. Về nghĩ lại mà coi có đúng không? Lúc bây giờ chúng ta sẽ thấy vấn đề đặt ra không phải là Chúa có làm hại người ta không, mà vấn đề đặt ra là tôi có thực sự dám mở lòng ra mà đón Chúa đến với mình không?
Nhiều khi cũng vì một chút thiệt hại, phải hy sinh chút tiền bạc, phải hy sinh chút khoái lạc xác thịt, phải hy sinh chút đam mê. Cho nên tôi cũng nói như cái dân này thôi mời Chúa đi chỗ khác. Các anh chị nắm vấn đề rồi phải không? Rồi, cảm ơn nhé. Bây giờ mở lại chương thứ 4. Có một anh chị khác thắc mắc. Thắc mắc câu này thì đúng là khó hiểu. Chương thứ 4 từ câu thứ 10 cho đến hết câu 12. Tại sao Chúa Giêsu dùng dụ ngôn? Khi còn một mình, Đức Giêsu, những người thân cận cùng với nhóm 12 mới hỏi người về các dụ ngôn. Người nói với các ông, phần anh em, mầu nhiệm nước Thiên Chúa đã được ban cho anh em. Còn với những người kia là những kẻ ở ngoài, thì cái gì cũng phải dùng dụ ngôn, để họ có chố mắt nhìn cũng chẳng thấy, có lắng tai nghe cũng không hiểu, kẻo họ trở lại và được ơn tha thứ. Các anh chị có thấy cái câu này Thánh Mác-cô viết nghiêng không? Như vậy tức là Ngài trích lại trong sách Cựu Ước Isaiah. Đúng như thế. Khó hiểu là chỗ này, lắng tai nghe cũng không hiểu, kẻo nó trở lại và được ơn tha thứ. Chúa lại đi giảng mà Chúa lại sợ nó trở lại để nó được ơn tha thứ, thì Chúa cũng giống ông Jonah. Khó hiểu là chỗ đấy. Đi giảng thì phải mong cho người ta hiểu mà người ta trở lại được tha thứ nhá. Cho nên các anh các chị thắc mắc là phải rồi. Thế thì tôi đọc sách tôi thấy có nhà chú giải thích thế này về mặt văn phạm. Trong tiếng Do Thái lúc đấy, người ta không phân biệt mệnh đề chỉ mục đích và mệnh đề chỉ hậu quả. Không có phân biệt. Khi mình nói ở đây này, có lắng tai nghe cũng không hiểu, kẻo nó trở lại và được ơn tha thứ, thì cái cách nói đó là nhắm cái gì? Mục đích hay là hậu quả? Kẻo nó trở lại. Kẻo cơ mà. Nó là nhắm mục đích chứ. Tức là cố ý giảng cho nó không hiểu để nó đừng có trở lại. Mục đích chứ. Mà chính vì vậy cho nên chúng ta mới thắc mắc. Chứ còn nếu mà mình hiểu theo nghĩa hậu quả đó, họ có chố mắt nhìn cũng không thấy, có lắng tai nghe cũng không hiểu, và vì thế họ không có trở lại và không được ơn tha thứ. Thì có gì thắc mắc không? Hết thắc mắc rồi. Đó là người ta giải thích về mặt văn phạm. Nó không phân biệt hai thứ mệnh đề chỉ mục đích và chỉ hậu quả. Khi ta hiểu như vậy thì ta sẽ thấy vấn đề được đặt ra nó nhẹ nhàng hơn nhiều. Các anh chị đọc có những cái thắc mắc cứ việc gợi ra. Nếu chúng ta không có giờ ở ngay trong lớp đây đó, thì cứ viết giấy gửi cho tôi. Tôi cũng không dám nghĩ là tôi giải quyết được hết đâu, nhưng tôi hiểu biết đến đâu thì tôi chia sẻ lại đến đấy thôi. Chứ mình học rồi mình có những thắc mắc mà cứ ấm ức ở trong lòng á, nhiều khi lại có trách nhiệm này chia sẻ lại với người khác nữa. Mà thôi thì ta hiểu thế nào ta chia vậy, nhỡ lại chia tầm bậy nữa thì nguy. Cho nên đừng có ngại gì cả. Thế bây giờ xin vui lòng lấy chương 3. Chương 3 của Mác-cô. Đoạn văn này quan trọng đây này. Cụ thể nhất là trong cuốn sách mới của Đức Giáo hoàng Benedicto XVI, Ngài viết về Đức Giêsu Nazareth.
Thì đây cũng là một đoạn văn mà Ngài tập trung để phân tích. Giờ mời các anh chị cả lớp chúng ta cùng nhau đọc nhé. Chương 3 từ câu 13 cho đến câu 19. Đức Giêsu thành lập nhóm 12, rồi người lên núi với người và các ông đến với người. Người lập nhóm 12 để các ông ở với người và để người sai các ông đi rao giảng với người. Người ta phá 12 và nó đến đó ông Simon Phêrô, rồi có ông Giacôbê con ông Giê-bê-đê và ông Gioa em ông Giacôbê. Người đặt tên cho hai ông là Boanerges, nghĩa là con của thiên lôi. Rồi đến các ông Andre, Philippe, Bartolomeo, Matthew, Thomas, Giacôbê con ông Alphae, Tadeo, Simon thuộc nhóm quá khích và Judas Iscariot là chính kẻ nộp người. Rồi, cảm ơn các anh chị. Nếu chúng ta biết Thánh Mác-cô viết sách Tin Mừng vào năm 70, thì như vậy lúc bấy giờ Chúa Giêsu về trời bao nhiêu năm rồi? Gần 40 năm. Các tông đồ giả như cỡ cùng tuổi với Chúa Giêsu thì lúc đó là khoảng bao nhiêu rồi? 70. Và ngày xưa tuổi thọ không bằng như bây giờ đâu. Chị nhắc là 200 mấy. Cái đó ở trong sách Sáng Thế. Chứ còn tuổi thọ trung bình của các thế kỷ trước không bằng chúng ta bây giờ đâu. Cho nên mình mới có cái câu là nhân sinh thất thập cổ lai hy. 70 tuổi đã là hiếm rồi, nhưng mà bây giờ 70 thì còn ngon lắm. Tôi thấy các bà ngày xưa mà cỡ 50 tuổi là đã già lắm rồi. Đây tôi thấy có nhiều chị 50 nhìn còn trẻ lắm. Nói thật đấy. Cho nên tuổi thọ bây giờ cao hơn. Như vậy thì vào thời mà Thánh Mác-cô viết sách Tin Mừng, người ta nghĩ rằng hầu hết các môn đệ trực tiếp của Chúa Giêsu là các tông đồ đó, hầu hết là đã qua đời. May ra còn ông Thánh Doãn. Thành thử ra Thánh Mác-cô viết lại đoạn văn này không chỉ là nói đến các môn đệ trực tiếp của Chúa Giêsu, mà qua đó Ngài còn muốn nói đến người môn đệ ngày hôm nay. Ngày hôm nay tức là những người cùng thời với Ngài, và ngày hôm nay là cả chúng ta. Thành thử ra mình đọc cái đoạn văn này đừng có chỉ nghĩ về các tông đồ, mà phải nghĩ về chính mình. Thế thì ở đây Thánh Mác-cô đưa ra một vài tiêu chuẩn ở câu 14 đó. Người lập nhóm 12 để các ông ở với người. Ở với người. Rồi thì ở phía dưới đó, khi mô tả nhóm 12 đó, thì Thánh Mác-cô kể là người lập nhóm 12 và đặt tên. Cho nên tôi lưu ý các anh chị về hai từ. Thứ nhất đó là ở với, và thứ hai là đặt tên. Bây giờ ta tìm về Kinh Thánh xem ở với Chúa là làm sao. Là môn đệ, là học trò. Thế thì muốn học với thầy thì phải ở với thầy thôi.
hình như có một sự khác biệt nào đó giữa cách dạy học ngày xưa và cách dạy học của ngày hôm nay. Ngày xưa đó, không những ở bên Do Thái mà cả ở bên Việt Nam, người trẻ đi học chữ đó vậy, nhưng mà cùng với việc học chữ là học đạo thánh hiền. Chẳng hạn như là các cụ học chữ Nho thì học sách Tam Tự Kinh, mỗi một cái câu chữ Nho như thế là chứa đựng một bài dạy luân lý đạo đức. Thời Chúa Giêsu còn bé, Ngài cũng phải đi học vậy. Ngài đi học chữ và đồng thời Ngài học kinh Torah. Cho nên học chữ và học đạo gắn với nhau. Ngày hôm nay thì khác. Mình lo học chữ không à? Còn đạo là cái chuyện khác. Nó tách ra. Và có nhiều khi thầy thì lo dạy chữ thôi, nhưng mà xét về mặt đạo thì cũng không biết thầy có ra thầy không. Đấy là vấn đề. Vấn đề của thời chúng ta, nó bị tách ra về tri thức và đạo đức. Nếu ta hiểu ngày xưa đó, học đạo là học đạo thánh hiền, thì như thế người học trò không chỉ đến với thầy mà học chữ, mà đến với thầy còn là học đạo. Và không chỉ là cái đạo được viết ra bằng từ này chữ nọ trong sách vở, mà còn là cái đạo được thể hiện nơi ông thầy. Mà chính vì thế cho nên đó phải ở với thầy. Ở với thầy. Tôi dùng cái hình ảnh đó để chúng ta dễ hiểu hơn. Chúa Giêsu muốn các môn đệ phải ở với người. Không phải chỉ học bằng tri thức, bằng cái đầu, mà là ở với Chúa. Để làm gì vậy? Để có thể học từ Chúa những mầu nhiệm nước trời mà Chúa rao giảng đã vậy, mà còn ở với Chúa để khám phá ra là đi theo Chúa nghĩa là gì. Đi theo Chúa thì sống làm sao? Và ở trong cái đoạn tin mừng ngắn ngủi này có một ghi nhận là rồi người lên núi. Chúa Giêsu lại không có gọi và thiết lập nhóm 12 ở dưới đồng bằng, mà Chúa Giêsu lại lên núi cơ. Ở trong Thánh Kinh đó, núi là gì? Núi là nơi ở của Thiên Chúa. Nếu mà ta cộng thêm ở đây những chi tiết ở trong Mát-thêu, trong Luca đó, thì ta nhớ lại xem cái bài giảng quan trọng nhất ở trong Mát-thêu đó là bài giảng trên núi. Ở trên núi. Trong đó 8 mối phúc thật là quan trọng nhất. Rồi Chúa Giêsu biến hình là ở trên núi. Rồi Chúa Giêsu chịu chết ở trên núi. Chúa Giêsu lên trời cũng trên núi. Núi. Mình hiểu như vậy để khi mình đọc phúc âm đó, mình không chỉ nghĩ là đây là kể chuyện ở đâu, lúc nào, mà nó có một ý nghĩa giáo lý ở bên trong. Thế thì riêng Thánh Mác-cô trong hướng tư tưởng của Ngài mà lần trước chúng ta có nói tới đó, Ngài ở đây Ngài nhấn mạnh là Chúa Giêsu lên núi và gọi đến với người, những kẻ người muốn. Và có một chỗ khác Thánh Mác-cô nói Chúa Giêsu lên núi, chính là núi cây dầu. Và một chỗ nữa Thánh Mác-cô nói đến núi, đó là núi biến hình. Khi mà nói núi biến hình là nói đến vinh quang, còn khi nói núi cây dầu là nói đau khổ. Người môn đệ ở với Chúa đó không chỉ ở lúc vinh quang, mà là cả trong lúc đau khổ nữa.
Nhưng mà nó khổ nỗi trong thực tế thì chúng ta hơi khác. Ông Thánh Phêrô chẳng hạn ở trên núi biến hình, thưa thầy ở đây đã quá, còn đề nghị làm 3 cái lều, một cho thầy, một cho ông Mô-xê, một cho ông Elia, không muốn xuống nữa. Nhưng mà đến khi lên núi Cây Dầu, Chúa Giêsu hấp hối, thì ông ấy có thưa là thưa thầy ở đây đã quá không? Thầy cầu nguyện quá sức, còn trò là thẳng cánh thôi. Mình thấy khác hẳn à. Cho nên núi vinh quang thì mình đi theo, nhưng mà núi đau khổ thì thôi xin cảm ơn Chúa, còn đi chỗ khác cho nó thoải mái. Mà không phải chỉ có Thánh Phêrô, các anh chị và cả tôi, mình cũng xem đấy mà. Mỗi lần đọc là có dịp để cho mình xét mình thôi, chứ không phải là để phê phán ai cả. Tôi nhấn mạnh một số chi tiết đó, mục đích đó, không chỉ để giải thích đâu, mà để có ý cùng với các anh chị tập cái thói quen. Sau này mà mình đọc một đoạn phúc âm, đọc chậm thôi, rồi để ý xem có chi tiết gì đáng lưu ý này, có chi tiết gì tôi nên quan tâm này, cái chi tiết đó diễn tả cái gì. Mình đọc phúc âm mà như vậy đó thì sẽ không giống như đọc tiểu thuyết nữa đâu, và sẽ dần dần mình khám phá ra cái chiều sâu của từng đoạn phúc âm một. Rồi ta đi tiếp nha. Yếu tố thứ hai là được Chúa đặt tên. Đặt tên chứ không phải chỉ là gọi đâu. Lớp chúng ta có cái lợi là trước khi học tin mừng thì mình đã học cả cái phần Cựu Ước rồi, cho nên tôi chỉ nhắc thoáng cái là các anh chị có thể nắm được. Thế thì các anh chị nhớ ở trong sách Sáng Thế mình học rồi, trong trình thuật mà Chúa tạo dựng thế giới đó, đại khái sách Sáng Thế mô tả thế này này: Thiên Chúa phân rẽ ánh sáng và bóng tối. Thiên Chúa gọi đây có nghĩa là đặt tên đó. Ánh sáng là ngày và bóng tối là đêm. Thế rồi ở một chỗ khác đó, Thiên Chúa đặt tên cho cái chỗ cạn là đất, khối nước tụ lại là biển. Chúa đặt tên. Rồi ông Adam á, ông ấy cũng được Chúa ban cho cái quyền đó. Thế cho nên sách Sáng Thế ở chương thứ 2 câu 20 mới kể như thế này: Con người đặt tên cho mọi súc vật, mọi chim trời và dã thú, nhưng con người không tìm được cho mình một trợ tá tương xứng. Ta thấy đặt tên không? Như vậy đặt tên nghĩa là cái gì? Đặt tên nghĩa là có quyền trên sự vật. Và cái sự vật đó như thuộc quyền sở hữu của mình. Thế thì Chúa đặt tên cho các môn đệ, có nghĩa là người môn đệ thuộc quyền sở hữu của Chúa. Thế chúng ta có được Chúa đặt tên không? Hôm qua là lễ thánh nữ Cecilia. Chuyện kể rằng khi thánh nữ bị đưa ra tòa xét xử, ông quan tòa hỏi rằng tên cô là gì, thì thánh nữ trả lời: tên tôi là Cecilia, nhưng tôi có một cái tên đẹp hơn nhiều là Kitô hữu. Thánh nữ Cecilia, đấy chính là tên gọi mà Chúa ban cho chúng ta. Và khi Chúa đặt tên cho ta như vậy là mình thuộc quyền sở hữu của Chúa. Thuộc quyền sở hữu. Nhưng mà trong thực tế thì không biết là mình có chấp nhận để cho Chúa sở hữu cuộc đời của mình hay không. Đấy mới là vấn đề.
Hai yếu tố, thứ nhất là ở với Chúa, và thứ hai là thuộc quyền sở hữu của Chúa. Người môn đệ ở bất cứ thời đại nào và trong bất cứ bậc sống nào, dù là giáo dân, dù là tu sĩ, dù là linh mục, nếu mình muốn thực sự là môn đệ Chúa Giêsu, mình phải suy nghĩ về hai điều kiện này. Thứ nhất, tôi có ở với Chúa, và thứ hai, tôi có để cho Chúa là sở hữu chủ cuộc đời của tôi không? Mà hai điều đó nó liên kết mật thiết với nhau. Khi ta càng ở với Chúa sâu xa bao nhiêu, thì đấy là dấu hiệu ta càng để cho Chúa sở hữu cuộc đời mình bấy nhiêu. Thành thử ra bản văn này ngắn ngủi lắm, nhưng nói đến những điều hết sức là căn bản cho đời sống Kitô hữu. Thế bây giờ tôi xin lỗi các anh chị là bởi vì cái số năm đó nó bị hụt, tôi sẽ tìm cách gửi sau, rồi các anh chị đọc thêm. Giờ chúng ta sang số 6, tức là ở chương 10. Chương 10 câu 35 đến 45 là một đoạn quan trọng trong tin mừng Marco, bởi vì cho thấy cái đường hướng cứu thế của Chúa Giêsu là gì, và người môn đệ đi theo Chúa như thế nào. Chương 10 câu 35 đến 45. Chúng ta đọc từ câu 35 cho đến câu 40 thôi. Lời xin của hai người con ông Giê-bê-đê. Hai người con ông Giê-bê-đê là Gia-cô-bê và Gioan đến gần Đức Giêsu và nói: Thưa Thầy, chúng con muốn Thầy thực hiện cho chúng con điều chúng con sắp xin đây. Người hỏi: các anh muốn Thầy thực hiện cho các anh điều gì? Các ông thưa: xin cho hai anh em chúng con, một người được ngồi bên hữu, một người được ngồi bên tả Thầy, khi Thầy được vinh quang. Đức Giêsu bảo: các ông không biết các anh xin gì. Các anh có uống nổi chén Thầy sắp uống, hay chịu được phép rửa Thầy sắp chịu không? Các ông đáp: thưa được. Đức Giêsu bảo: chén Thầy sắp uống, anh em cũng sẽ uống. Phép rửa Thầy sắp chịu, anh em cũng sẽ chịu. Còn việc ngồi bên hữu hay bên tả Thầy thì Thầy không có quyền cho, nhưng Thiên Chúa đã chuẩn bị cho ai thì kẻ ấy mới được. Rồi, các anh chị để ý cái đoạn ở trên đó, trước đoạn mà chúng ta đọc là về cái gì? Loan báo lần thứ 3 cuộc thương Chúa khó. Giêsu loan báo cuộc thương khó và phục sinh, mà loan báo lần thứ mấy? Lần thứ 3. Lần thứ 3 rồi, chứ không phải lần đầu tiên nhé. Và Marco mở đầu cái đoạn tin mừng đó là Đức Giêsu và các môn đệ đang trên đường lên Jerusalem. Lên Jerusalem là lên đâu? Đấy, lên đồi Calvario. Và Chúa loan báo cuộc thương khó của Chúa sắp tới lần thứ 3 rồi. Vừa mới loan báo xong, hai ông hè nhau xin ngồi bên hữu với bên tả. Mình thử tưởng tượng lại ở trong tâm trí mình coi, thấy cái cách mà Thánh Marco xếp đặt như vậy nó đau đớn như thế nào. Thầy thì loan báo là sẽ bị đánh đập này, bị giết chết này. Con chó thì lo tính ngồi bên hữu với bên tả thì chắc là cũng phó thủ tướng rồi. Lạc vậy.
Cho nên cùng đi với Thầy Giêsu trên đường, nhưng trong lòng thì lại không chung một đường. Cùng đi trên đường nhưng mà suy nghĩ hầu như khác nhau hoàn toàn. Mà đấy là đã được Chúa Giêsu trực tiếp dạy dỗ mấy năm trời rồi. Nói như vậy không phải là để trách hai anh em nhà Giê-bê-đê, mà là để thấy chúng ta cũng vậy thôi, khó lắm. Mình theo Chúa mấy chục năm ấy chứ đâu có phải mấy năm. Đạo gốc ở đây là hầu hết đấy chứ, phải không? Nhưng mà tâm tư của mình có gần với Chúa không thì chúng ta cứ luôn luôn phải xét mình. Thế thì khi mà hai anh em nhà Giê-bê-đê đưa ra lời khẩn cầu, tôi có ghi chú cho các anh chị là trong Tin Mừng Mát-thêu đó, ông Thánh Mát-thêu ông ấy tìm cách giảm nhẹ đi bằng cách là ông ấy đặt cái lời cầu khẩn này vào miệng của bà mẹ, chứ không phải là vào hai ông con. Mẹ đến xin dùm, con đã lớn thế mà mẹ lại còn phải đến xin dùm. Thế thì khi hai anh em đặt vấn đề với Chúa Giêsu như vậy thì người mới trả lời: các anh có uống nổi chén mà thầy sắp uống, hay chịu được phép rửa thầy sắp chịu không? Chén và phép rửa ở đây có ý gì? Chén có ý nói về cơn hấp hối, và phép rửa nói về cái chết của Chúa. Thầy đem lửa đến thế gian và thầy mong cho ngọn lửa đó bùng cháy lên. Thầy còn một phép rửa phải chịu và thầy mong được hoàn thành. Phép rửa đó chính là cái chết của Chúa. Và trong vườn Gethsemane, Chúa Giêsu hứa với Chúa Cha: nếu có thể được thì lạy Cha, xin cất chén này ra con. Cơn hấp hối. Cho nên Chúa Giêsu dùng cái hình ảnh chén và phép rửa ở đây để đặt ngược lại vấn đề với hai môn đệ của mình. Và khi họ trả lời là thưa được, thì Chúa Giêsu nói với họ: chén thầy sắp uống, anh em cũng sẽ uống. Phép rửa thầy sắp chịu, anh em cũng sẽ chịu. Nhưng việc ngồi bên hữu hay bên tả của thầy thì thầy không có quyền cho, mà Thiên Chúa chuẩn bị cho ai thì kẻ ấy mới được. Cho nên ở đây Chúa Giêsu không có trả lời bằng cái kiểu là có hay là không, ngồi bên hữu hay là không được ngồi bên hữu. Ngài không trả lời kiểu đấy, nhưng Ngài đưa ra một lời mời gọi hai môn đệ và mời gọi tất cả những ai muốn đi theo Ngài. Điều quan trọng là anh em sẵn lòng vác thập giá theo tôi, sẵn lòng uống chén đắng với tôi, sẵn lòng chịu chết với tôi. Còn những chuyện khác á, Thiên Chúa Cha quyết định. Thế bây giờ giả sử như là mình đặt mình vào trong cái hoàn cảnh của hai môn đệ với câu trả lời của Chúa Giêsu như thế đó, thì các anh chị và tôi sẽ trả lời với Chúa làm sao? Hay là mình sẽ nói với Chúa là sao không có rõ ràng, không có rõ như thế thì đi theo Chúa có vẻ nó phiêu lưu quá. Mà nghĩ cho cùng thì đức tin chính là một cuộc phiêu lưu đấy. Đức tin là một cuộc phiêu lưu. Đức mẹ mà không phiêu lưu à? Nhiều khi ngày hôm nay chúng ta mừng kính nhiều tước hiệu cao trọng của Đức Mẹ quá, cho nên mình cũng có cảm nhận cái sự phiêu lưu của Đức Mẹ. Mình toàn nói Đức Mẹ hồn xác về trời,
Đức mẹ là nữ vương, rồi Đức mẹ được ơn này ơn nọ, cho nên mình không có cảm nhận được cái sự phiêu lưu của Đức mẹ. Mình không cảm nhận được một cô con gái mới có 16, 17 tuổi mà giờ lại bảo là thụ thai mà chưa hề biết đến đàn ông. Mà lúc đấy đã đính hôn với Du-xe rồi. Mà theo lề luật đó thì Du-xe có thể lôi ra hội đồng để cho người ta xử án. Phiêu lưu lắm chứ, sống chết chứ đâu có đùa đâu. Cho nên chúng ta mừng tước hiệu cao quý của Đức Mẹ thì phải rồi, nhưng mà phải chịu khó đặt mình lại vào trong hoàn cảnh của Đức Mẹ để thấy tại làm sao mà Đức Mẹ là mẫu mực đức tin cho mình. Và khi các anh chị đọc tiếp cái đoạn sau này, từ câu 41 này, ta sẽ thấy hệ luận của những gì Chúa Giêsu mới nói. Nghe vậy, 10 môn đệ kia đâm ra tức tối với ông Gia-cô-bê và ông Gioan. Đức Giêsu gọi các ông lại và nói: anh em biết những người được coi là thủ lãnh các dân thì dùng quy mà thống trị dân, những người làm lớn thì lấy quyền mà cai quản dân. Nhưng giữa anh em thì không được như vậy. Ai muốn làm lớn giữa anh em thì phải làm người phục vụ anh em. Ai muốn làm đầu anh em thì phải làm đầy tớ mọi người. Vì con người đến không phải để được người ta phục vụ, nhưng là để phục vụ và hiến mạng sống làm giá chuộc muôn người. Con người đến không phải để được người ta phục vụ, nhưng để phục vụ và hiến mạng sống làm giá chuộc muôn người. Cái câu này sẽ được thể hiện rõ nét nhất trên đồi Can-vê, khi Chúa Giêsu chịu đóng đinh trên thập giá. Hai anh em nhà Giê-bê-đê đến xin Chúa Giêsu điều đó, hỏi rằng có phải chỉ có hai ông môn đệ đó ông ấy tồi tệ cho nên ông ấy mới thích chức quyền. Thánh Mác-cô ghi nhận rằng 10 môn đệ kia đâm ra tức tối. Tôi hồ nghi là 10 ông này thì cũng thế thôi, cho nên mới sinh ra tức tối. Chứ còn giả như mà lòng các ông ấy không có nghĩ gì đến cái chuyện vinh quang lợi lộc thì tức tối làm cái gì. Nhưng mà tức tối là bởi vì nó khôn nó lại xin trước. Mình đi sau mình uống nước đục, chứng tỏ là con người cũng giống giống nhau, hả? Không có ai hơn ai đâu. Và các anh chị dư biết rồi, dựa vào câu này, người ta nhấn mạnh rất nhiều đến đời sống của cộng đoàn hội thánh chúng ta. Bởi vì ở đây Chúa Giêsu dùng những gì diễn ra ngoài thế gian để so sánh với những gì diễn ra trong hội thánh. Anh em biết những người được coi là thủ lãnh các dân thì dùng uy mà thống trị dân, nhưng giữa anh em thì không được như vậy. Chúa Giêsu so sánh hai bên. Cho nên dựa vào đây, người ta nhấn mạnh rất nhiều đến, tôi không biết nói làm sao, là cái cung cách lãnh đạo trong tinh thần của người tôi tớ. Nói theo kiểu xã hội chúng ta rất là quen đó, cán bộ là đầy tớ của nhân dân. Đấy. Như vậy thì có lẽ là Bác Hồ bạn cũng có đọc cái câu này. Người lãnh đạo phải phục vụ. Và đây là một thách đố rất lớn. Dĩ nhiên lập tức các anh chị sẽ nghĩ đến Đức Giáo Hoàng, đến các giám mục, đến các linh mục điều hành các cộng đoàn giáo xứ. Tôi cũng nghĩ như thế. Nhưng thưa các anh chị, có cả chúng ta đấy nhá, chứ không phải là chỉ có những vị đó đâu. Bởi mình cũng điều hành cộng đoàn gia đình mình ấy. Rồi cũng nhiều người trong chúng ta tham gia điều hành cộng đoàn giáo xứ ấy.
Không chừng lúc mà mình điều hành cộng đoàn giáo xứ mình còn oanh liệt hơn cả ông cha ấy. Cái tinh thần phục vụ của người tôi tớ là khó lắm. Nhưng có một điều rất lạ. Có một lần lúc còn ở bên kia kìa, tôi hay đi vào mấy cái tiệm sách cũ, tôi mua sách nó rẻ, đi kiếm được sách nhiều khi nó hay mà rẻ. Có lần mình vào cái tiệm sách cũ nó kiếm một hồi, thấy có một cuốn sách tựa đề là Lãnh đạo theo tinh thần người tôi tớ, Servant Leadership. Mình nghĩ là rõ cái này chắc là sách thiêng liêng, sách đạo đức chứ còn cái gì nữa, nên là không có cần coi gì ở bên trong, mua luôn. Nó cũng rẻ mà. Ai già đến lúc về mở ra đọc thì không phải. Các anh các chị có biết cái cuốn sách là về gì không? Cuốn sách đó rất nổi tiếng, người ta tái bản mấy chục lần. Và cuốn sách đó viết cho những người lãnh đạo các công ty xí nghiệp. Công ty xí nghiệp làm ăn kinh tế mà đưa ra cái đường hướng là lãnh đạo công ty xí nghiệp trong tinh thần của người tôi tớ, thì cái xí nghiệp đó nó phát triển. Hỏi tại sao vậy? Thì họ dựa vào những bằng chứng rất cụ thể, nơi này nơi khác, nhân vật này nhân vật kia, công ty này công ty nọ, để cho thấy là khi ông giám đốc á, mà ông ấy điều hành không phải một cách độc đoán, mà là trong tinh thần phục vụ và yêu thương, thì tất cả nhân viên họ hăng say, họ đóng góp sáng kiến, họ đóng góp khả năng của mình, và cái công ty nó càng ngày nó càng phát triển. Khi ông ấy lãnh đạo ở trong tinh thần của người tôi tớ là ông ấy không điều hành bằng mệnh lệnh, mà ông ấy lắng nghe nhu cầu của nhân viên, thì người ta cảm thấy đời sống nó thoải mái lắm, và người ta hết lòng người ta làm việc cho công ty. Tôi gợi một hai ý tưởng thôi chứ không phải tất cả đâu. Như vậy là mấy ông làm ăn kinh tế ông cũng đọc phúc âm đấy chứ. Ông ấy lấy cái bài học của Chúa Giêsu ông áp dụng cho mình. Huống gì là chúng ta học kinh thánh. Thế cho nên những bài học đó đâu có phải là xa lạ với cuộc sống của mình. Chắc chắn là còn nhiều điều lắm để nói về tin mừng Marco, nhưng mà chúng ta hết giờ rồi. Cái phần cuối cùng số 7 đó, tôi viết sẵn cho các anh chị chịu khó về nhà đọc lại. Ở đây có một điểm tuyệt vời ở cái phần số 7 này. Tuyệt vời là chỗ này. Chính lúc Chúa Giêsu chịu chết trên thập giá, thì ông đại đội trưởng chỉ huy cuộc hành hình thốt lên: quả thật ông này là con Thiên Chúa. Các môn đệ đi với Chúa Giêsu mấy năm trời, chứng kiến Chúa làm bao nhiêu phép lạ, Chúa giảng bao nhiêu bài, mà vẫn không nhận ra được Chúa là con Thiên Chúa đúng nghĩa như thế nào. Còn lúc mà Chúa chịu đóng đinh trên thập giá, Chúa chết ở trên thánh giá đó, thì một người ngoại đạo lại thốt lên: quả thật ông này là con Thiên Chúa. Cái điều đó làm cho chúng ta phải suy nghĩ lắm. Đâu là đường đích thực của Đấng Cứu Thế? Đâu là cung cách tốt nhất để giới thiệu Chúa Giêsu cho người ta? Các anh các chị đừng có bỏ qua đoạn đó, đọc lại rồi suy nghĩ thêm nhé. Rồi tuần tới chúng ta gặp lại. Tuần tới thì ở nhà cứ đọc sách thư của Thánh Phaolô gửi tín hữu Thessalonica, thư thứ nhất và thư thứ hai, Thessalonica. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.